Thì biết làm thế nào để kiếm được 1 triệu đô không? Cách em kiếm được 1 triệu đô là như nào? Cách làm để anh kiếm được 1 triệu đô? Em á, anh hỏi em à? Ờ, Khi nào em kiếm được 1 triệu đô? ừ. 5 năm nữa. Không, cách nào á? Cách nào? Bằng cách nào? Thì phải trao đi, giúp đỡ nhiều người hơn. Ừ. Thì sao đi giúp đỡ? Đâu có kiếm được 1 triệu đô đâu. Đúng không? Sao đi giúp đỡ kiểu gì anh kiếm được 1 triệu đô? Giúp đỡ bằng cách giải quyết vấn đề của người ta. Ừ. Như thế nào? Ví dụ như là tiếng Anh thì giúp người ta đạt được mục tiêu Đấy, chẳng IELTS hạn chẳng hạn. 10 người đúng không? Mỗi người trả cho em cứ cho là 5 Bao triệu nhiêu một tháng. tiền đó? 1 triệu một 50 tháng. triệu. 50 triệu một tháng mà em nhân với 1 năm là được 500 triệu. 10 năm em được 5 tỷ. Đâu được 1 triệu đô đâu. Nhưng có cách là em làm marketing em sẽ được 1 triệu đô. Em marketing cho 1.000 người, mỗi người trả cho em 1.000 đô, 20 triệu thì được 1 triệu đô. Đấy, có nghĩa mình phải cái con đường nó đúng. Sau đó là mình học về marketing để em hiểu cái bản chất. Marketing của anh nói ở đây là ông làm response marketing, có nghĩa là marketing phản hồi, chứ không phải là marketing giống như quảng cáo một cái biển to đùng người kia, đúng không? Để là kiểu như là BMW, em nhìn cái biển xe BMW ngoài đường em muốn chạy vào cửa hàng em mua xe BMW không? Em mua không? Đâu có mua đâu, đúng không? Hoặc em nhìn cái biển quảng cáo Omo que treo ngoài đường em có chạy vào mua Omo ngay lập tức không? Không. Không mua. Đấy là quảng cáo với thương hiệu là khác nhé. Quảng cáo là phản hồi là người ta đọc thông điệp của em là người ta hành động này. Em hiểu nhé. Ok, em nghe. The marketing sharpshooter. He's the marketing rifleman. He's the best I've ever seen personally in my life at looking at a business situation, analyzing it, and then coming up with what the best marketing strategy, marketing piece, copy, what the whole thing, the whole formula to do, and then implementing it and have it work the very first time. And I asked him to come and share some of his wisdom here in the Print Persuasion Masterclass, and I just want to welcome you, Dean. Thank you. I'm happy to be here. Thank you very much for participating and helping out here. So you've created. You've done something that I think is a great idea. You've created a list of some of the lessons that you've learned, the places that you've learned them, and how you've applied them. And maybe you could start going through some of these, and we could have a little discussion about them. Yeah, absolutely. This came from a discussion that I was having with a friend who was become very interested in marketing and copy and was asking me because he's seen me studying this right from the beginning now, 15 or 18 years or whatever it's been. And he was asking me if you were just to recommend 10 books, like what would be the 10 books that I could read that would help me get the understanding of marketing that you have. And I started going down, started making some of the books, and we've all read the books. We've all read My Life in Advertising and Scientific Advertising, and we've all read Breakthrough Advertising and the Robert Collier Letter Book and Cash Copy and all these books. And I started going down the list, but as I'm writing them down, I'm thinking, you know what? This one only makes sense if you understand and know what I learned from this book. And I got about 5 books down, and I said to him, dude, you can't catch up. There's no way to catch up. There's no way to shortcut this without having the application of it. There's so much. Nghĩa là cái ông bạn ông bảo ông này là ông này siêu về marketing, ông kiếm cả 100 triệu đô về marketing. Thì cái ông bạn ông hỏi là viết cho tôi mấy cuốn sách ấy. Anh học trong 20 năm khoa về marketing. Thì là ông viết xuống lớp cuối thứ năm, ông bảo là nếu mà không có cái application làm cái ứng dụng về cái chuyện này thì cũng không thể hiểu được cái thông điệp trong cuốn sách. Thì ông này ông bảo là anh dude you cannot catch up, là bạn không thể là đuổi kịp tôi được. Kiểu như nó phải có một cái
ứng dụng ấy, giống như em đi tu đúng không? Anh ngồi đây anh em bảo em liệt kê cho anh 5 yếu tố về đi tu, em liệt kê nhưng anh cũng không thể hiểu được vì anh không có cái ứng dụng về cái chuyện đó. Đấy, ví dụ thế thì ông này ông cũng thế, thế về marketing là như thế này, có cái application này đó, sau đó ông sẽ tóm lại 10 cái ý quan trọng nhất mà ông học được trong vòng 20 năm về marketing. Much knowledge that's out there and so much that we can read and learn, but once you start applying these things, then you really start to see the deeper understanding. That understanding becomes wisdom then, once you've been able to apply it. So when you asked me to do this, what I decided I would do, I started thinking about what I would consider the top 10 lessons that I've learned in studying and applying marketing all of this time and how I applied them. So I wrote out 10 of these, and maybe what we'll do is we'll go through, I'll share what the lesson is, I'll share where I got it, and then I'll share how I applied it. Because that's where there's going to be real value, I think, in seeing the different ways to apply or seeing a real illustrative story on how to apply something. Well, you are one of the ultimate masters of persuading in print. So tell us some lessons of persuasion. Perfect. I love it. Đấy, cái này ông gọi là persuasion in print. You're a master of persuasion in print, là ông là bậc thầy Thầy, về thuyết phục thuyết phục. qua viết, chẳng hạn qua email này, qua gì đó, email marketing, hoặc là qua cái website đó, hoặc qua newspaper. Hồi trước ông làm quảng cáo qua newspaper thì cái đấy là print. Đó. Chỉ cái thông điệp ấy thôi. Đấy, ví dụ như là ví dụ anh biết là em nói những người muốn đi tu chẳng hạn, nhưng mà nếu bạn không tu thì một kiếp sau bạn sẽ rất là hối hận. Đấy, ví dụ thế. Hoặc là bạn sẽ luôn luôn cảm thấy bất an bất kể bạn có bao nhiêu tiền. Lấy ví dụ thế, hiểu không? Thì cái thông điệp em cảm thấy nó hit, nó chạm em hơn, đúng không? Đấy, mặc dù anh chả đưa ra hình ảnh video gì, chỉ bằng ngôn từ có thể em sẽ hành động ngay, ngày mai em đi tù luôn, ý như thế. Nếu đối với anh nhé, anh đang quan tâm đến chuyện đưa con đi bằng xe đạp chẳng hạn. Nếu bạn không có cái xe đạp điện cho con đi thì bạn tốn rất nhiều thời gian, một ngày tuần mà phải chở con 40 lần. Đấy, cứ đi về về là 40 lần trong một tuần, đúng không? Thì là một xe đạp điện. Thì khi anh cảm thấy anh muốn mua nó ngay, chứ nó không phải quảng cáo theo kiểu là có cái hình ảnh chiếc xe đạp rồi là VinFast gì đấy trên đó, không có. Nên nó đánh vào cái lợi ích của mình đạt được, Đánh vào ngay hoặc lập là tức cái luôn. nỗi sợ. Có hai Nói ra cái, một là nỗi sợ, hai là cái lợi ích mà mình đạt được khi mà mình sử dụng sản phẩm hoặc không dùng sản phẩm, thì cái hậu quả của nó là cái gì. thấy không? Nó khác nữa. Ok, cái phương pháp này nó khác. Love it. Okay, so here's lesson number 1 is what I've learned is knowing how to persuade in print is the ultimate leverage. And that really has been the ultimate leverage. Có nghĩa là knowing of how to persuade in print is the ultimate leverage. Thuyết phục được qua ngôn từ, qua cái văn bản thì là một cái lợi thế tối thượng, tối hậu luôn. Đấy, nhưng nó không phải là việc mà em biết về IELTS, chả ai hỏi anh bằng IELTS là gì, nhưng cách mình persuade người ta qua print. Giờ lần này anh sẽ cho em cái kinh nghiệm cách anh làm nha. Lesson in all of this. And when I say persuading in print, I didn't catch all of your first call, Evan, but Yeah. My definition of persuading in print is using a medium to persuade somebody asynchronously. And by asynchronously, I mean persuading somebody without having to be face to face with them. Even though Đấy, nào từ gì đó, nghe nói từ gì không? Cái gì nhỉ? Asynchronously. Async gì đó. Asynchronously là có nghĩa là em không cần phải ở đó. Synchronous là đồng bộ, đúng không? Synchronize đấy. Còn A, Synchronize. có chữ A trước có nghĩa là không, đúng không? Asynchronously có nghĩa là em persuade người ta mà em không cần phải ở đó. Ví dụ Em đang ngồi đi Melina tu này, không cần có mặt tại đó.
đúng không, em đi tu hoặc là em đưa con đi học đi, người ta vẫn mua sản phẩm của em, hoặc lúc em đang ngủ đi, người ta đọc thông điệp của em, người ta vẫn mua, phải không? Hoặc là ví dụ như anh treo cái biển ở cái chỗ anh đang thuê đó, anh tên là dạy lớp 6 12 tiếng Anh gì đó, thì anh đang ngồi nói chuyện với em, có người đang đọc cái bản đó, đúng không? Đấy là asynchronous, anh có ở đó đâu, kiểu như thế thì anh hiểu được cái sức mạnh của nó. Though the same lessons would apply and you could use the principles that you're going to learn to persuade in print in person, and often the best ones persuading in print are learned from applying them in person. What I'm talking about is doing it asynchronously. That's where the real leverage is. And as I start to think about it in persuasion and marketing, there's some debate in business in general on the value of an idea compared to the execution of an idea. If you're looking at an operations person and a marketing person or a strategy person, and they're having a debate with internally or philosophically about the value of idea versus execution, there may be some gray area in a big business standpoint from the total business of executing an idea versus having the idea. But in persuasion, in marketing, in direct response marketing, where you're measuring the results that you're getting, the idea is everything. The idea can be 10 or 100 times more valuable than the execution of that idea. Đó, có nghĩa là trong một cái số cái góc cạnh khác, chủ đề khác, thì cái idea với application là thực hành, idea Thực là ý hành tưởng, thì người khác với ta, việc là chỉ có một cái ý tưởng thôi đúng không? đúng không? Execution. Đó, thế là gì? Có nghĩa là trong cái chủ đề khác á, đấy ví dụ như là học IELTS đi, đúng không? Thì cái ý tưởng và cái thực hành, cái nào quan trọng hơn, thì người ta vẫn Là là tranh cãi hơn. khi người ta bảo thực hành là quan trọng hơn. Nhưng mà riêng về marketing thì ông này ông nói là gì, anh nhớ không? Ý tưởng. Ý tưởng mới là cái quan trọng, đôi khi gấp 10, gấp 100 lần cái application. Có nghĩa là em ra em thực hành marketing mà em không có ý tưởng gì, em làm loạn hết cả lên, không ra kết quả, đúng không? Bạn học IELTS đi, ô cô bằng IELTS chưa, cô dạy con, đúng không? Chẳng là đi gõ cửa, không, học IELTS đi, học, đúng không? Mà đôi khi thực ra em chả thực hành gì luôn, đúng không? Nhưng mà khi em có một cái ý tưởng, lấy ví dụ trước cửa chung cư của em để là IELTS 8 chấm trong vòng 90 ngày, không để tên của em luôn nhé, để số điện thoại luôn, treo trước cửa, thì khi mọi người ta vào, ví dụ là để có sơ của cây đi, đúng không? Treo trước biển kết hợp vậy, ví dụ anh lấy ví dụ này, thì không phải là cái đấy tạo cho anh gấp 10 lần 20 lần cái khách hàng, mà quan trọng là cái ý tưởng. Đó. In marketing especially. So because when you look at it in marketing, flawless execution from a marketing standpoint, a persuasion standpoint, means that the letters got printed with no typos and no smudges, and they were delivered on time, or that the emails got sent, or that the landing page and the sales letter and the order page are all working and up on your website, and that would be a flawless execution of an idea. But the dynamite that really can blow it all up, that can make it just go into orbit, is the words or the idea behind the words, the offer that you're making to. Đấy, có cái không phải là flawless là không có lỗi gì hết, execution, anh chỉnh sửa từng chữ một rồi, cái này to bao nhiêu, cái kia bao nhiêu, đúng không? Cái kiểu nên là flawless đấy. Đó, nó không quan trọng bằng cái việc ý tưởng. To somebody. Does that make sense? Yeah, absolutely. And so when I talk about this in an asynchronous way, what the big lesson that I learned was coming from a real estate background. I started out as a realtor here in Toronto, and
looking back, reflecting on it, it really was the ultimate laboratory for my early years of study in marketing, because I was able to, devour all of these marketing ideas and all this marketing information, and then be able to test it and apply it to my real estate business. So the value of the asynchronous part of this was that I came from a background of cold calling, of making 100 cold calls a day, prospecting, and realizing, boy, that is the ultimate hamster wheel experience, where I was, you're making those cold calls, you're making them, you're talking to people, even if you've got a good approach, you still have to do it synchronously. You still have to make those calls in order for that marketing to work, or that approach to work. And when I first discovered this concept of direct response advertising, where I could put something on a postcard or I could put something on paper and have people call me, that was really the turning point for me in my life, because it was the point where I realized, man, I am never going to have to work very hard again. Đó, đầu xưa em có background làm real estate, đâu phải cold calling ngày gọi trăm người. Thì khi ông phát hiện ra thì marketing là ông nhớ chính xác ông làm gì. Ông có người ta gọi điện đến cho ông, ông đặt cái quảng cáo trên newspaper, ngày có 20 người gọi cho ông, thì ông nhận ra cái điểm đó là never have to be working hard again, là không bao giờ mình phải làm việc vất vả một lần nữa, đúng không? Làm việc với hiệu quả đó. Đấy, chẳng hạn bây giờ em sợ người ta gọi học IELTS em, đúng không? Sợ đi nói chuyện em cảm thấy rất là sợ. Nhưng mà khi em phát hiện ra cái cách em chạy quảng cáo Facebook này, có khi có mất 70.000, nó chơi mất 70.000, kiếm vào học sinh học trả tiền 6 triệu mà trong nhiều tháng như vậy. Đấy là cái idea mà mình không phải làm việc, và người ta đã quan tâm rồi, người ta mới phản hồi cái quảng cáo của mình, đúng không? And it was just like a big celebration for me, and I'll talk about some of the experiences that I had as I went through there, but I just wanted to kind of set the stage with that one to kind of, let people know what the value of really applying and studying print persuasion can be. Yeah, I'm going to speak just for a Yeah. sec to that, and talk to the idea that you say that the highest leverage really comes in the the thinking and the ideation, and for I don't know how many years now, back since we met working doing this same kind of stuff together over 10 years ago, we've always argued about the difference between the value of ideas and execution. And what I say now is, for most people, execution is all that matters, unless you know how to come up with the ideas. Because if you know how to come up with the ideas the way that you do, then all of a sudden you're getting 10 or 100 times the leverage, because you're coming up with an idea that, once you execute it, actually increases things by 10x. And I know from experience that you took that realization of, I'm never going to have to work very hard ever again, and you put that into execution. And I and many other successful marketers and business people admire you for it. That's funny, but that's true. It's been, it really is the ability. I mean, we've got all kinds of different business owners on here. A lot of them are in different situations. Some of them really maybe want to be involved constantly in working in their business and being involved in the day-to-day, but then there are probably another set of people, more like me, who would rather be golfing or watching movies or having fun, Yeah, for sure. And that's really what this ultimately allows the leverage to do. So. Well, and if you can help 100 times as many people with 1/10 the work, and then take the rest of the time and relax with it, I mean, isn't that what we're all trying to do? Perfect. Sign me up. You actually created the club, so That's you're going to have to sign I'm not everybody only a else up. member. Yeah, that's right. Right. All right. So let's go on to lesson number 2 then. And lesson number 2
is no one cares about you or your product or service like you care about you and your product and your service. And I bet you know exactly where that lesson came from. It came from our friend Jeffrey Lant. Đấy. No one care about you, your product and your service as much as you care about your product and service. Đấy, hiểu được thông điệp đấy không? Nghe được cái đấy không? Em không nghe rõ lắm. Có nghĩa là no one care about you, your product or service like you care about your product and service. Thì ý đấy là gì? Tức là họ không quan tâm đến cái sản phẩm dịch vụ của mình, mà họ quan tâm đến việc là mình quan tâm đến sản phẩm dịch vụ của họ là gì. Đúng rồi, họ đâu quan tâm em mình. Đấy, cái sợ là không bằng ai không? Thì ra chả ai quan tâm. Tức là họ quan tâm đến cái mức độ mình quan tâm đến cái nhu cầu của họ ấy, đúng không? Cô gái anh Văn có bao giờ em đi lên hỏi bằng cô gì? Cô học ở đâu? Chỉ tờ cái bằng rồi xem nào. Cô dạy bao nhiêu năm rồi? Cô dạy trường nào? Đưa đây, tôi mua xem. Đó. Anh chả giờ em làm đấy. Em bảo ô chỗ cô học rồi ạ? Cô cho cháu vào học được không? Cháu đang phải mới thi lớp 10. Mà tôi chỉ nhớ đến học nhé. Thế thôi. Đơn giản rồi. Chả giờ đi hỏi cái chuyện. Thỉnh thoảng cũng có người, đúng không? Nhưng mà thì nói thật thôi, bảo là không chơi ai hỏi anh gì. Anh chuyện anh dạy ở đâu rồi, bảo trước em đi học ở Úc, du học Úc. Không có 4 năm. Đấy. Em dạy 8 năm rồi. Thì ra em cũng đi dạy rất nhiều năm rồi đúng không? Anh nó cũng đã dạy rồi. Thì cả từ cái năm đó là đã có kinh nghiệm dạy học. Tôi đã có 8 năm kinh nghiệm rồi. Chứ nói thật rồi thôi, chả có gì để nói khác. Nhưng học thổi. Đúng không? Cái người không muốn học người thì ta nghĩ anh đủ trò không? Đúng không? Yeah. Còn một người khi họ đã muốn rồi, không phát biểu nhé, thì học. And his book Cash Copy. And this is funny because Eben and I sometimes like to read to each other. Chuyện vui chút là chuyện ngoài lề đó, chuyện có học sinh nó học thằng đấy học lớp bằng tuổi của anh là học lớp 9. Ôi ôi, nó nghĩ ra một cái trò. Hôm nay con để chơi cái này đã, mày cho chú đến muộn thế. Xong sao mình đến sớm rồi, sao chú đến sớm quá. Nhưng con không học đâu, con anh lại đi về. Xong sau này nghĩ là ủa thế sao lại kiểu nó nghĩ ra một kiểu à? Còn nó rất thằng rất là thông minh đúng không? Nhưng mà sử dụng cái thông minh trong cái chuyện không học, để đến độ ôi học chú là con rồi con phải tập trung căng thẳng quá rồi, con phải nghỉ giải lao thôi, con phải đi xả stress, con lại ngồi xem YouTube. Đó, kiểu khi người ta không thích rồi nó nghĩ nhiều cái hay lắm. From some of these great books. Just to quote for fun, I'm going to read something from Jeffrey Lant. In his book Cash Copy, he starts out the book with the 21 egregious copy errors. And I'm just going to excerpt one from egregious error number 2. He said, your prospects are not interested in your products or services. They're interested only in themselves, in their all too often petty aspirations, flawed desires, crack-brained anxieties, and foolish fears. Thus it is to these, not the manifest wonders of your product or service, that you must appeal. No one will ever be as interested in what you are selling as you are, particularly if you are the inventor of said wonder. Expect no one to be as interested as you are. Take pleasure from the fact that you are the genius who has conceived such a marvel, but take your pleasure quietly, individually, or gather clandestinely with other such wonder workers to beat the collective drums of hubris for your unrivaled, unbelievable, astonishing, and surpassing marvelous creation. Then get back to the real business of business, focusing on the wants, needs, and aspirations of the severely flawed people who are the only people who can provide you with the lifestyle you desire, your prospects. And... Anh hiểu đoạn này không?
Hoặc là ông đọc trích dẫn của một cuốn sách ấy. Nó nói là bạn có thể bạn nói là bạn không ai, nói chung ông lại nhắc lại cái việc là không ai quan tâm đến cái sản phẩm dịch vụ của bạn, trừ phi bạn là cái người sáng tạo ra, inventor ấy, đúng không? bạn inventor cái đó thì bạn lại là tự Thì hào, bạn là cái người quan tâm hào hứng với nó. thì bạn có thể đánh trống ăn mừng trong private thôi, để trong trong private là gì ta, là một mình nhé, kiểu đấy. Nhưng mà sau khi bạn ăn mừng xong thì bạn lại phải quay lại tập trung vào cái công việc kinh doanh quan trọng nhất của bạn, và tập trung vào ai? Khách hàng. Customer là người duy nhất Khách hàng, tập trung vào khách hàng. trả lại cái paycheck của bạn, đúng không? Ok, mới học ít thế thôi, mình sẽ quay lại mình làm cái video rồi. Còn 2 phút nữa là nó hết Zoom, mình quay lại nha. Rồi bây giờ làm về YouTube tiếp đúng không? Hôm trước là em đã làm nói ra cái phần đầu rồi đúng không? Không biết là với mới mới khởi đầu xíu à, chưa có làm gì, coi như chưa làm gì. Ừ. Rồi cái recording tận đâu đây? Em À đây.